ta đã ở đó, trong đêm khu rừng ngừng thở. Ta không phải con người, chỉ là một kẻ vô danh giữa thiên nhiên. Nhưng ta đã chứng kiến khoảnh khắc cả thế gian đổi thay. Sự thật về cuộc đời Đức Phật, hành trình từ Thái tử Siddha đến giác ngộ. Hoàng hậu Maya mơ thấy voi trắng trước ngày sinh con linh thiêng. Thái tử ra đời tại vườn Lumbini, ánh sáng lạ lan khắp bầu trời yên tĩnh. Các đạo sĩ tiên đoán đứa trẻ sẽ thành binh quân hoặc bậc giác ngộ. Quốc vương Suddhodana mong con nối ngôi, quyết giữ con khỏi khổ đau. Thái tử lớn lên trong nhung lụa, không hề biết bệnh tật hay già chết. Cung điện xa hoa, nhưng trong lòng thái tử luôn có nỗi trăn trở mơ hồ. Người thường lặng ngắm thiên nhiên, suy tư về ý nghĩa đời sống con người. Tâm hồn hiền hòa khiến muôn người quý mến vị thái tử trẻ. Người kết hôn với Yasodhara, cuộc sống tưởng chừng viên mãn. Con trai ra đời, nhưng không xóa được khát vọng tìm chân lý. Lần đầu xuất cung, thái tử thấy một ông lão lưng còng run rẩy. Người nhận ra tuổi già là điều không ai tránh khỏi. Lần thứ hai, thái tử chứng kiến người bệnh đau đớn tuyệt vọng. Câu hỏi về khổ đau bắt đầu ám ảnh tâm trí sâu sắc. Lần thứ ba, người nhìn thấy tang lễ và nỗi buồn mất mát. Thái tử hiểu cái chết là số phận chung của nhân loại. Lần cuối, người gặp vị tu sĩ an nhiên giữa cuộc đời biến động. Hình ảnh đó thắp lên khát vọng tìm con đường giải thoát. Nội tâm giằng xé giữa trách nhiệm hoàng gia và lý tưởng tâm linh. Quyết định lớn dần hình thành trong trái tim thái tử. Đêm tĩnh lặng, thái tử nhìn vợ con lần cuối trước khi rời cung. Người cưỡi ngựa vượt cổng thành, bắt đầu hành trình tâm linh. Thái tử cắt tóc, khoác áo tu sĩ, từ bỏ mọi quyền lực. Cuộc sống khổ hạnh bắt đầu giữa rừng sâu cô tịch. Người học thiền định với nhiều đạo sư nổi tiếng đương thời. Tuy đạt định lực cao, người vẫn chưa thấy chân lý trọn vẹn. Khổ hạnh cực đoan khiến thân thể suy kiệt gần như cạn sức. Người nhận ra cực đoan không dẫn tới giác ngộ thật sự. Bát cháo sữa cứu mạng mở ra nhận thức về con đường trung đạo. Tinh thần phục hồi, ý chí giác ngộ càng thêm mạnh mẽ. Người ngồi thiền dưới cây bồ đề, phát nguyện không đứng dậy. Bóng đêm phủ xuống, nội tâm dần trở nên tĩnh lặng sâu xa. Cám dỗ và sợ hãi được nhân cách hóa thành thử thách tâm linh. Người giữ tâm bất động trước mọi dao động cảm xúc.
Trí tuệ dần bừng sáng như bình minh rực rỡ. Người thấy rõ dòng sinh tử và nguồn gốc khổ đau. Lòng từ bi lan tỏa mạnh mẽ trong nhận thức mới. Thái tử trở thành bậc tỉnh thức của nhân loại. Một chương mới của lịch sử tâm linh bắt đầu. Người do dự vì chân lý quá sâu khó truyền đạt. Lòng từ bi thôi thúc người chia sẻ con đường giải thoát. Bài giảng đầu tiên diễn ra tại vườn Lộc Uyển. 5 tu sĩ đầu tiên trở thành đệ tử trung thành. Giáo đoàn ban đầu hình thành trong sự giản dị. Người giảng về trung đạo và tránh cực đoan. Khái niệm vô thường được giải thích rõ ràng. Từ bi và trí tuệ trở thành nền tảng giáo pháp. Tin tức lan nhanh khắp nhiều vương quốc cổ đại. Nhiều người tìm đến học đạo ngày càng đông. Người đi bộ khắp miền Bắc Ấn Độ cổ đại. Vua chúa và dân thường đều được giảng pháp bình đẳng. Người khuyến khích lòng từ và tránh bạo lực. Nhiều thanh niên xuất gia theo giáo đoàn. Giáo pháp lan rộng, nhưng vẫn giữ tính giản dị. Người nhấn mạnh tự giác hơn nghi lễ hình thức. Tăng đoàn sống hòa hợp và kỷ luật. Tình thương trở thành ngôn ngữ chung của giáo pháp. Những câu chuyện đạo đức giúp dân chúng dễ hiểu. Hãy học tập và truyền bá chúng để mọi người được hạnh phúc. Vì vậy mà danh tiếng bậc giác ngộ lan xa. Người giảng về khổ, nguyên nhân và con đường chấm dứt. Bát chánh đạo được truyền dạy rõ ràng. Thiền định trở thành phương pháp chuyển hóa nội tâm. Tâm từ bi được xem là sức mạnh lớn nhất. Người khuyên tránh chấp trước vật chất. Sự tỉnh thức được nhấn mạnh từng khoảnh khắc. Lòng tha thứ giúp con người an lạc. Người khuyến khích hiểu biết thay vì mê tín. Giáo pháp thích nghi với nhiều tầng lớp xã hội. Sự giác ngộ được xem là khả năng của mọi người. Tuổi cao nhưng người vẫn tiếp tục du hóa. Sức khỏe yếu dần theo thời gian.
đệ tử ngày càng kính trọng vị thầy già. Người nhắc nhở, hãy tự thắp đuốc lên mà đi. Giáo đoàn được củng cố vững chắc. Tinh thần độc lập được nhấn mạnh. Người tránh thần thánh hóa bản thân. Sự giản dị luôn hiện diện trong lối sống. Giáo pháp được truyền khẩu rộng rãi. Ánh sáng trí tuệ tiếp tục lan tỏa. Người biết thời khắc cuối đang đến gần. Các đệ tử tụ họp lắng nghe lời dạy cuối. Không khí trang nghiêm nhưng bình an. Người khuyên giữ chánh niệm và tinh tấn. Lời dạy cuối nhấn mạnh vô thường. Tâm người hoàn toàn thanh thản. Niết bàn được mô tả như sự giải thoát trọn vẹn. Niết bàn an nhiên, tự tại, buông bỏ muộn phiền và đạt đến cảnh giới vô thường. Đệ tử xúc đằng nhưng giữ bình tĩnh. Một kỷ nguyên khép lại. Di sản tâm linh vẫn tiếp tục. Giáo pháp được ghi nhớ qua nhiều thế hệ. Các hội nghị kết tập kinh điển diễn ra. Phật giáo lan sang nhiều quốc gia châu Á. Nghệ thuật và kiến trúc chịu ảnh hưởng sâu sắc. Tinh thần từ bi trở thành giá trị phổ quát. Thiền định được nhiều nền văn hóa tiếp nhận. Giáo lý vô thường vẫn mang tính thời đại. Lòng bao dung được đề cao. Tư tưởng hòa bình lan rộng. Di sản tinh thần vẫn sống động. Câu chuyện bắt đầu từ khổ đau con người. Hành trình tìm chân lý đầy thử thách. Giác ngộ mở ra trí tuệ sâu sắc. Từ bi trở thành thông điệp trung tâm. Con đường trung đạo vẫn còn giá trị. Mỗi người đều có khả năng tỉnh thức. Hiểu biết giúp vượt qua khổ đau. Tâm an lạc tạo nên hạnh phúc bền lâu.
ánh sáng trí tuệ luôn có thể được khơi dậy. Hành trình giác ngộ vẫn tiếp tục trong mỗi chúng ta.